Hello mọi người ơi, mình xin kính chào các cô chú, anh chị em và các bạn. Hôm nay thì mình rất là vui và mình sẽ chia sẻ cho mọi người một cái cách mình làm tưới cây, một cái loại phân men mà rất là thành công cho những cái cây trong nhà, đặc biệt đó là cây dưa leo nè. Đó, cây dưa leo là một loại cây mà mình hơi ngại trồng, nhưng mà mình thấy công thức này quá thành công cho nên mình sẽ chia sẻ lại cho mọi người nhé. Và hy vọng rằng các cô chú, anh chị em, các bạn sẽ có được trái dưa leo ngon và không bị sâu và phát triển rất là nhanh. Mình bắt đầu nhé. Nguyên liệu gồm có nước ấm, men khô, đường và một cái ly nhỏ như vậy để mình để nước. Thì mình cần là nửa lít nước ấm. Và cái nước ấm ở đây sẽ là nước ấm nhiệt độ ấm vừa vừa, không có quá nóng, bởi vì khi mà mình dùng nước ấm nóng quá thì men sẽ bị chết. Và tại sao mình dùng đường? Đường là để giúp cho kích hoạt men. Và điều tốt nhất ở đây đó là mình thấy là khi mà nhà nào mà thường hay sử dụng men để làm bánh á, thì mình mua số lượng nhiều thì mình bị dư ra, thì một năm quá hạn, một năm hay là bao nhiêu đó thì vẫn có thể sử dụng men hết hạn nha các bạn. Thì điều này rất là hữu dụng, mình không có bỏ men đi, vẫn còn sử dụng được. Và sau đây mình sẽ đong vào đây là 2 cái cốc này. 2 cốc này là nửa lít nước. Cốc thứ hai. Một điều lưu ý nha các bạn là mình đã nói lại rồi là nước đây là phải nước ấm vừa vừa, mình đụng vào nó ấm ấm nhẹ nhẹ đó. Và sau đó mình sẽ cho 1 tablespoon men khô. Men khô hết hạn, men khô mới cũng được, không có bị ảnh hưởng gì hết. Đây là 1 tablespoon. Và cái muỗng mình có cái số đo đó các bạn, 1 tablespoon men khô. Ít hơn hay nhiều hơn cũng không có bị ảnh hưởng gì hết, các bạn yên tâm. Sau đó mình sẽ dùng một cái muỗng này, mình sẽ cho 1 muỗng tablespoon đường. Đây, 1 muỗng đường. Sau đó mình sẽ quậy cho đều. Và để khoảng 2 tiếng, tối thiểu là 2 tiếng đồng hồ. Sau 2 tiếng thì mình sẽ quay lại và quay cho mọi người xem nó như thế nào nha mọi người. Thì nó sẽ bắt đầu sủi bọt và kích hoạt. Và cái chỗ mà mình thích ủ bánh hay là ủ men á là cái microwave. Mình chỉ cần bỏ trong cái chậu ấm này rồi mình ủ nha mọi người. Đừng có mở microwave nha, mình chỉ cần một cái lò ấm vậy để mình ủ cho nó không có bị ánh nắng mặt trời vô, rồi nó sẽ bắt đầu kích hoạt trong đó 2 tiếng, ít nhất là 2 tiếng. Còn đây là cây dưa leo bên trái là đang bị vàng lá rất là nhiều. Cây bên phải là đã được tưới một lần. Thì đây là hình ảnh đầu tiên là cây dưa leo này cần được tưới. Như là phát triển nhanh hơn để mình thu hoạch dưa leo nhanh hơn. Đây là loại dưa leo mình mà mua ở ngoài nursery mọi người. Đây là cái tên của nó nha. Nó là English cucumber. Đây là một loại dưa leo mà các bạn có thể tìm thấy ở ngoài chợ Mỹ á, thì từng cái trái dưa leo á, họ bao ni lông lại từng trái luôn, bán mắc hơn là dưa leo thường. 2 cây dưa leo này đặc biệt là gieo cùng một lúc. Cây bên trái á, thì không có cái loại phân men mình bón, còn cây bên phải đã bón phân men được hình như là 1 tuần. Thì đây là kết quả mình thấy rất là phải nói là hiệu quả. Và mình sẽ chỉ mọi người xem cái cách mình làm, vì học được nên mình muốn chia sẻ cho mọi người coi. Thì cái loại phân men này á, thì mọi người tưới được cho tất cả các cây, trừ ra một cây đó là cây cà chua. Tại vì khi mình tưới cà chua nó sẽ phát triển lá thân, nhưng mà nó không có phát triển được cái trái cà chua. Đặc biệt là như vậy, không biết tại sao, mình chỉ biết là không có bón cho cây cà chua nha mọi người. Thì đây là cái ngày
ngày đầu tiên mình quay cái dưa leo này. Và sau đó mình sẽ cho em dưa leo này cái phân men, rồi mình sẽ quay lại và cho mọi người xem kết quả, coi cái em này có giống như là cái em bên đây không nha. Và trước khi mà cho phân men vào á, thì mình sẽ tưới cho hai em này, tưới cho em này trước, để mà em này có thấm nước trước, rồi mình mới cho cái phân men vào sau. Ở ngoài trời cũng đang chuẩn bị mưa, nhưng mà mình cứ tưới cho chắc ăn đi, rồi một chút nữa cái hỗn hợp phân men xong rồi á thì mình sẽ quay lại mình tưới tiếp. Và đây là tuần thứ 2 thì mình sẽ tưới lại cái cây dưa leo này nữa nha mọi người. Cho thêm một chút nước nữa, rồi một chút nữa mình sẽ cho phân vào. Đây là các bạn ơi, đây là mấy cái wood chip á, mình đi xin về á. Đây là họ cắt từ những cái nhánh cây, thân cây, lá cây rồi họ xay đều ra. Thì cái loại này nó tốt hơn là cái loại mà mua ở mấy cái Home Depot với Lowe's. Nó có tẩm màu tùm lum, còn này là loại natural bình thường. Thì mình đi bỏ vô những cái gốc cây. Đây là cây seri của mình trồng cũng mấy năm rồi mà nó không có chịu đậu trái, cho nên mình nghĩ là thiếu nhiều chất mà rễ nó nhiều quá. Rồi bây giờ mình đang bón cái compost bữa mình làm hữu cơ đó lên, rồi mình cho một lớp wood chip này lên để coi như thế nào nha. Với lại bây giờ là tháng 6 rồi. Tháng 6 trời ở bên Texas này bắt đầu nó nóng lắm mọi người ơi, cho nên mình phải giữ ẩm cho cái đất của mình. Nó bị mất nhiệt đi. Và cái wood chip này theo thời gian á, thì nó sẽ trở thành phân, một loại phân rất là tốt. Và mình theo cái phương pháp mà Back to Eden á, là trở về vườn Eden á, thì cái đó là cây cối nó sống tự nhiên, không có cần phải bỏ phân gì hết á. Thì đây là cũng là một cách mình thử để coi như thế nào. Đây là năm đầu tiên mình thử. Hôm bữa đi lấy mấy cái wood chip này về cũng cực lắm mọi người ơi, tại mình không có nói kêu xe tới chở đó, cho nên tự mình lấy xe đi, tự mình xúc bỏ vô mấy cái bịch to đó rồi tự chở về. Mà cũng mong là giảm được mấy pound, cũng không giảm được. Rồi đây là mình cái cà chua hiện tại đây mình thấy dễ thương không đó. Và mình tỉa bớt lá rồi nha, tỉa rất là nhiều. Mình giữ cho ở dưới thông thoáng á, và muốn là để cho một nhánh lên thôi, để cho một nhánh lên, ở trên nó sẽ xòe ra, nó cho trái nhiều hơn. Đây, tỉa dữ lắm đấy các bạn ơi, không tỉa là coi như là tùm luôn. Bên đây cà chua bi, còn bên kia là cà chua thường. Mình sẽ cho cái wood chip này vô. Quên, mình phải bỏ một chút compost vô đây, rồi mình mới rải wood chip vô. Đây là mọi người ơi, đây là cái thùng phân hữu cơ mình làm hôm bữa đó. Bây giờ thì mình cũng xài sáng giờ cũng được nửa thùng hơn rồi. Bây giờ còn ở dưới đây còn mấy cái giấy nè, bỏ một giấy luôn sao nó phân hủy được đây. Đó, này là giấy mà có ni lông vậy nó không phân hủy nha mọi người. Đó, bây giờ nó cũng đã thành phân đen rồi nè. Mình sẽ đi bón cho mấy cây, coi như là số 1 luôn. Đây là niềm vui của người nông dân làm vườn. Phân hữu cơ và cây ăn trái, rau củ quả. Đó, mình sẽ bón vô đây. Mình sẽ cho thêm một muỗng nữa. Muỗng thứ 2. Rồi. Sau đó mình sẽ rải wood chip vô, giữ ẩm cho đất. Bạn thấy không? Đó.
Dạ hôm nay là mình sẽ đi rải hết. Trước khi rải lên cái gốc cây thì mình sẽ cho một lớp phân hữu cơ mình làm rồi, để là đây là mình giữ ẩm cho mùa hè sắp tới. Năm nay á, mình ở Flower Mound, Texas thì cái khí hậu của nó rất là ẩm và rất là nóng, và mình sẽ chuẩn bị cho một mùa nóng nha các bạn. Thì ok mọi người ơi, đây là cái hỗn hợp men sau 2-3 tiếng. Thì men mới thì nó sẽ nổi bọt, còn men cũ quá hạn thì nó sẽ như vậy nha. Nhưng mà nó vẫn có bọt nhẹ nhẹ ở trên. Thì mình sẽ dùng cái này là được 2 lít nè. Mình chế vô đây 5 lít nước ấm. Rồi mình sẽ pha cái hỗn hợp này vô đây. Là mình được 5 lít nước men đậm đặc. Thì 5 lít nước men này, mỗi 1 lít á, mình sẽ pha với thêm 10 lít nước thường. Rồi mình sẽ tưới cây. Mình sẽ đong đầy cái chậu này 5 gallon, tức là tương đương với 18 hoặc 19 lít nước. Thì như vậy cũng ok rồi mọi người, không cần phải chính xác là 20 lít. Thì mình sẽ cho vô đây 2 lít nước là bằng một cái này. 2 lít nước. Rồi. Thì mình sẽ quậy đều, mình sẽ dùng cái hỗn hợp này để tưới cây dưa leo. Và chừng 1-2 ngày sau mình sẽ cập nhật lại cho mọi người xem nha. Bây giờ mình sẽ đi lên tưới rồi. Cây dưa leo này sau khi đã tưới nước rồi đó mọi người, cách đây 2 tiếng 3 tiếng á, thì mình sẽ tưới cái hỗn hợp men này. Còn lại nước thì mình sẽ pha tiếp tưới lại cho những cây còn lại nha mọi người. Và đây là cái tình trạng hiện tại của cây dưa leo này nè, nó vàng lá vô cùng luôn và nó chậm phát triển cho dù nó gieo cùng lúc với cây này. Đây là mọi người ơi, hôm bữa mình quay cái video này là ngày tháng 6 ngày 11. Và hôm nay mình để khoảng chừng 4 ngày sau là hôm nay là ngày 15, mình quay lại mình coi kết quả của cái cây dưa leo mà mình đã tưới cái nước men á mọi người. Thì đây, những cái lá mà vàng hôm trước mình thấy á, bây giờ nó xanh. Đó, nó xanh lại rồi nè. Nó không có bị vàng nữa và nó có sức sống hơn, nó phát triển nhiều hơn. Còn đây, con thấy không? Phía sau lá thì mình sẽ tiếp tục mình sẽ tưới, mình chống những cái con rệp, con rầy, con này con kia để nó không có ảnh hưởng tới cây. Nhưng mà đây là kết quả, coi như là cái lá này nó xanh gần như giống như cái cây này, và nó sẽ tiếp tục phát triển để theo kịp cái cây này nha mọi người. Thì cây này mình cũng tưới luôn làm bữa đó đó. Thì các bạn thấy nè, nó đang ra trái cho mình rồi nè. Đó, nó phát triển nhanh thiệt luôn đó nha. Đó. Và mình cứ tỉa bớt những cái lá không cần thiết ở dưới để bớt có bị bệnh sâu này kia. Mình thì mình sợ con sâu bự lắm, thấy nó chắc mình xỉu luôn á. Đây, ở trong đây cũng có một cái bông cũng đậu được trái nữa nè mọi người. Ở bên đây cũng có một trái đậu nữa nè. Đó. Thì khi mà tưới cái phân có con nhện, tưới cái phân men á, thì mình thấy cái cây dưa leo phát triển rất là nhanh. Và mình làm cái video này để mà chia sẻ cho mọi người, nếu mà ai thích trồng dưa leo á, thì đây là cái phương pháp mà hữu hiệu giúp cho dưa leo không bị vàng lá nè, rồi phát triển nhanh. Và đặc biệt một điểm mình muốn chia sẻ với mọi người là dưa leo là mình đừng có bao giờ mà mình để cho nó chín trên cây nha mọi người. Để mình quay cái cây dưa leo bên đây của mình cho mọi người xem. Luôn tiện qua thăm mình quay cho mọi người xem cây hoa hồng nha. Năm nay đó là hoa đẹp quá mọi người ơi. Đó. Thì đây, anh dưa leo này hôm nay á, ảnh ra trái thấy rõ ràng luôn nè mọi người. Đó.
Thì á, dưa leo đặc biệt là mình thấy nó mà to chừng thêm một chút nữa đi, thêm một chút ra dài đi. Đó thì mình cứ lo hái, mình đừng có để cho nó già ở trên cây. Khi mà một trái dưa leo mà mình để già hoặc là để làm giống á, thì cái cây dưa leo tự nhiên nó hiểu là cái cây này nó đã xong cái nhiệm vụ là cho ra hoa ra trái, rồi tự động nó sẽ chết dần đi và nó sẽ không có cho mình trái nữa. Cho nên nếu mà mọi người mà muốn tiếp tục thu hoạch dưa leo liên tục và cây dưa leo cho mình trái liên tục ăn không hết á, thì mình nên cắt nó sớm. Đừng có để nó chín, nó già quá trên cây. Mình cứ thu hoạch liên tục đi, rồi cây dưa leo sẽ tự nhiên nó cứ tiếp tục nó cho ra hoa ra trái nha mọi người. Đó là một điểm lưu ý của cây dưa leo. Và cái giống dưa leo này á, đây là cái màu nó sẽ như vậy luôn nè mọi người, nó không có cái màu xanh đậm đâu nha. Cái vỏ nó cũng y chang như ở trong cái ruột luôn. Và loại dưa leo này á, làm dưa mắm rất là giòn ngon và sẽ không bị đắng. Hồi xưa mình có trồng một cây dưa leo, hình như cũng 2 năm 3 năm về trước. Trồng xong cái hái nó đắng nghét luôn, cái mình sợ mình không dám trồng. Thì đây là cái lần thứ 2 mình trồng dưa leo và mình rút kinh nghiệm, mình học nhiều từ những cái video khác đó, rồi mình thấy là nó hiệu quả cho cái vườn nhà mình. Bên đây mình thấy nó cũng đậu một trái phía sau nè mọi người. Đây cái trái đây. Đó. Thấy ghét quá đi. Đây nè. Đây. Mình cũng tỉa rất là nhiều những cái nhánh phụ ở dưới đó. Cái bồn này mình trồng 4 cây dưa leo trong đây. Rồi mình cũng tỉa dữ lắm đó mọi người ơi, mà mới được như vậy đó mà nó cũng ra tùm này, không kịp với nó luôn. Thì để dưới trong đây một trái đấy nè, chú cho nó trốn mà mình không thấy luôn mọi người. Tại cái màu của nó giống như cái màu lá dưa leo, màu lá luôn á. Đây nè, có một trái toàn ten như thấy ghét quá. Đó. Nha mọi người nhớ nha, trồng dưa leo nhớ cứ thu hoạch liên tục, đừng để nó già trên cây. Để già trên cây là mình tự mình giết cây dưa leo của mình đó nha. Rồi mình sẽ quay trở lại và quay một lần cuối cái hai cây dưa leo mà tưới phân nha, để mọi người thấy cái sự khác biệt của nó. Và đặc biệt là cái phân men á, mình không có tưới cho cà chua, mình chỉ tưới cho dưa leo và tất cả các loại cây ăn trái khác ngoài cái cây cà chua. Bởi vì khi mình tưới cà chua á, nó sẽ làm cho cà chua bị giống như là phát triển lá với thân thôi, chứ nó sẽ không có giúp cho phát triển trái cà chua. Cho nên mình đừng tưới cà chua nha mọi người. Và cà chua mình cũng ráng mình tỉa rất là gọn, tỉa bớt lá để nó phát triển trái. Và mình cũng sợ mấy con sâu cà chua nó to lắm. Thì cà chua vừa chín tới mình lo mình thu hoạch rồi, mình đừng có để chín cây. Để chín cây thì nó sẽ attract mấy cái con chim, con này con sâu này kia nó ăn. Thì vừa như vậy nè là mình thu hoạch được rồi. Đây. Còn đây là cây cà pháo nè. Cái này mình cũng thu hoạch được rồi mọi người. Đó, dễ thương quá. Vô làm mà mắm nêm á, trời ơi, hết sảy luôn, giòn rụm luôn. Chắc phải lấy cái kéo cắt rồi. Ây da, bạo lực quá, không được rồi. Chút nữa mình sẽ ra hái cái trái này. Đây, được mấy trái cà pháo trên đây nè mọi người. Nó cũng ra to quá chừng đây nè. Đó. Mấy trái này to quá. Ở dưới đây cũng có một ít nè mọi người. Đó. Đây. Cây này nó lùng mà nó trái không à. Chỉ cần ra ngắm dưa leo là thấy hạnh phúc rồi mọi người ơi. Đó. Trái này ngon lắm nha. Ok, trở lại với thử nghiệm cây dưa leo thì mình thấy mình rất hài lòng với cái công thức này. Thì mình cứ theo công thức đó nha mọi người. Thì làm thử nha. Nếu mà cây nào mà chậm phát triển hay là vàng lá gì đó thì mọi người cứ lấy men ra rồi quậy vô nước rồi pha ra thôi. Và nhớ là cái công thức này mình chỉ làm trong ngày không được để qua bên ngày hôm sau. Và mình sẽ tưới vào buổi chiều mát, bởi vì mình không có tưới buổi sáng sớm hoặc là chiều mát, chứ mình đừng có tưới buổi trưa, nó sẽ chết cây nha mọi người. Hoặc là nó không có hấp thụ hết. Và trước khi tưới cái men vô cây á, thì mình nên tưới cây trước 2 tiếng cho nó ẩm nước, rồi mình mới tưới cái men đó vô nha.
Và nếu mà mọi người có thêm ý kiến hay là những cái gì đóng góp hoặc là chia sẻ thì mọi người hãy bình luận ở dưới. Và Vicky lúc nào cũng cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video cũng như là ủng hộ mình để mình có động lực tiếp tục tìm những cái video hoặc làm những cái gì đó vui cho mọi người xem. Đây nè mọi người ơi, đây là kết quả của sau 5 ngày sau khi mình tưới cái phân men á, thì mình sẽ cho mọi người xem nha, là cây dưa leo của mình phát triển rất là tốt. Đó, cái lúc đầu á, các bạn nhớ không, cái lá nó vàng ơi là vàng luôn. Bây giờ cái lá nào nó cũng xanh mướt nè, đó, không có còn cái lá vàng, nó không còn bị vàng nữa, nó xanh và nó đang cho mình trái đó nè mọi người. Đây nè, đây có trái rồi nè, và nó cũng còn nhỏ nha. Cái chậu này được 3 cây và đây nè, nó đang ra hoa. Thì cái nhánh to này đã phát triển ra trái luôn. Thì mọi người thấy là cái tốc độ mà phát triển của nó rất là tốt và nó không bị rầy nữa. Trái đây quá chừng trái luôn, trái đây 1, 2, 3, 4, 5 trái luôn. Một cây này phát triển 5 trái. Khi mình biết mình tại sao mình phải dùng á, thì mình hiểu rõ nhiều hơn. Và khi nào mà mình có thể bón cái phân này thì thường thường á, bạn có thể bón phân vào mùa xuân và vào cuối mùa hè hoặc là quanh năm nếu như cần. Nhưng mà đặc biệt là trong cái thời điểm mà cây trái nó đang phát triển á, thì mình nên tận dụng nó. Và mình có thể sử dụng nước rửa rau hoặc là nước mưa để làm phân bón. Không cần thiết là phải dùng nước vòi. Nếu mà mình có những cái nước kia thì mình nghĩ nó tiện, nó tốt hơn. Và tại sao mình phải dùng nó và cái lợi ích gì về cái phân men này thì mình xin nói một chút về cái phân men này, là tại sao mình dùng nó. Thứ nhất là mình muốn nó thúc đẩy cái quá trình ra rễ của cây. Vì cái phân men này á, mình nên bón ngay cái lần đầu tiên khi cây còn nhỏ để mà mình cho nó hấp thụ được cái chất men, chất vi sinh, và rồi nó sẽ phát triển cái rễ nhanh hơn. Và nên lần bón thứ 3 thường thường ở trong từ mùa xuân tới mùa hè thì mình không được nên bón quá 3 lần. Và khi cái nấm men này mình làm nó có thể được sử dụng làm phân bón sinh học, hoặc là mình có thể làm được cái thuốc trừ sâu. Thay vì mình sử dụng thuốc trừ sâu ở ngoài thì nó không có tốt, tại vì những cái rau này dưa leo thì mình ăn cẩn thận trong vấn đề mà sử dụng mấy cái phân hóa học. Thì phân hữu cơ như vậy nó rất là tốt, nấm men này nó có thể thúc đẩy sự phát triển của cây từ rễ cho đến cái chồi. Và các bạn thấy là những cái lá nè, nó phát triển rất là nhanh, làm cho sinh cây nó đậu trái rất là dễ và làm tăng số lượng và diện tích lá cũng như là nồng độ chất diệp lục. Khi mà một cái lá của mình nó phát triển nhanh thì nó sẽ to hơn bình thường, nó sẽ phát triển nhiều hơn và to hơn, và nó sẽ hấp thụ chất diệp lục nhanh hơn, tốt hơn. Thì khi đó cây nó phát triển nhanh lắm các bạn ơi. Đó. Cái điều mà tốt thứ hai về cái nấm men này thì nó cải thiện độ phì nhiêu của đất và khả năng tăng cung cấp dinh dưỡng cho cây, có thể thúc đẩy quá trình tổng hợp cái axit amin, đường hòa tan và vitamin cho cây. Thì cái cơ thể của cái cây nó sẽ phát triển tự nó bảo vệ nó, vì nhờ cái men này mà nó giúp cho nó có chất kháng thể phòng bệnh, giống như là khỏi cách những cái môi trường, giống như là mỗi cái tiểu bang của mình thì khí hậu nó khác nhau, độ ẩm khác nhau, và nó sẽ tạo ra những cái con sâu bọ này, thì nó sẽ nó bảo vệ nó bằng cách tự nhiên đó, sẽ tự ngăn chặn vi khuẩn gây bệnh lây nhiễm vào những cái cây khác và giảm nguy cơ mắc bệnh. Thì người nông dân mình mà trồng những cái cây rau, mình sợ nhất là mấy con sâu, mà những con sâu xanh hay những con rệp gì đó mà mình không thấy được, hoặc là nó mọc ở dưới lá, thì nhờ cái men này mà nó tự kháng thể cho mình không phải lo sợ đi ra ngoài vườn rồi mình gặp những con sâu thì mình ôi trời, mấy con sâu to thiệt to, xanh xanh, mình cũng sợ lắm mọi người ơi. Mà khi mà có sâu ở trong cái vườn của mình rồi thì nó sẽ lây lan rất là nhanh, cho nên mình phải phòng ngừa nó và ngăn chặn nó càng nhanh càng tốt trước khi mà quá trễ.
mình cũng thấy có nhiều bạn mất nguyên cả khu vườn rau, trồng rau lên thật là tốt, rồi tự nhiên sau nó vô một đêm, 2 đêm là bắt đầu ngày thứ 3 là coi như không còn gì nữa, mình phải bỏ hết những cái lá rau của mình thì rất là tiếc. Và sau đây thì mình xin chỉ mọi người, giống như chia sẻ lại mọi người cách mà dùng thuốc trừ sâu xịt cho cây. Thì hồi trước mình có xài là nước với lại giấm, Epsom salt và xà bông. Thì hôm nay mình sẽ chỉ một cách khác cho mọi người xài thử, làm từ men nha. Cái công thức mà mình biết đó mọi người, thì mình cho mọi người xem. Đây là một cái bình này là mình để sữa nha, khoảng chừng 2 cấp sữa, có nghĩa là 500ml sữa ấm á mọi người. Sữa không tiệt trùng càng tốt hơn. Rồi mình bỏ khoảng chừng 1 ounce men yeast mà làm bánh đó mọi người. Với lại thêm 1 ounce men thì khoảng chừng 27 tới 30 gram men. Đó. Rồi mình quậy đều, mình pha như vậy. Cái bình này thì mình pha vô 2 gallon rưỡi nước lạnh, nước ấm thường. Thì đây là 2 cái gallon. Thì đây là 1 gallon nè mọi người. Một cái bình nước uống là 1 gallon. Thì mình khoa khoảng 2,5 bình này nha. 2,5 bình này mình sẽ cho vô cái bình xịt. Thì nhà mình có 2 loại bình xịt mọi người. Cái bình này á, mình thấy nếu mà xài cho số lượng nhiều á, cái bình này chứa được 2 gallon. Mọi người thấy cái bình này chứa được 2 gallon. Đây, từ mình đo từ đây tới đây 2 gallon thì thêm chút xíu cũng được. Mình chế đây cái bình này nó có cái nút đo ở đây, thì mình chế cái sữa mình vô và mình quậy đều, mình pump. Thì thêm ngoài cái sữa mình chế vô, sữa với men á, thì mình có thể cho thêm một chút xà bông. Xà bông này mình nghĩ là loại mà rất là tốt, không có chất hóa học trong đó, cho nên khi mà tưới những cái lá cây rau hay là cây ăn trái của mình thì rất là tốt, vì đa số những cái chất trong đây toàn là những cái chất dầu không mọi người, không có chất hóa học trong đây nha. Thì đây là cái nước xà bông mình nghĩ là rất là an toàn khi xịt vào cây rau cũng như cây củ ăn trái. Thì mình cho chừng 1 muỗng 2 muỗng cà phê vô nước, mình pha chung rồi mình xịt cây. Và mình có thể phun cái thuốc này mỗi tuần. Và khi mà mình phun thì mình phun mặt dưới của lá nha mọi người. Mình phun ở dưới lên. Đa số những cái con rệp hay là con rầy hay là con sâu á, hoặc là những cái con scale á, nó mọc, nó bám ở những cái chỗ rất là kín đáo. Thường là những cái chỗ không có nắng nhiều. Các bạn cũng thấy là khi mà mình trồng cây, mình nên tỉa ở dưới gốc nhiều để cho nó thoáng khí, rồi nắng nó chiếu vào thì nó không có bị bệnh. Thì đa số những cái con sâu đó nó nằm ở dưới lá cây, cho nên mình xịt ở dưới lá cây, xịt đều hết luôn từ mặt trên tới mặt dưới để phòng bệnh những cái con đó. Cái điều lưu ý sau đây là khi mà các bạn làm cái men mà mình chỉ ngay từ đầu là để tưới á, thì mình không nên xài quá 3 lần trong cái mùa sinh trưởng, và không nên tưới quá 2 lần trong 2 tuần. Cứ 2 tuần mình tưới 1 lần thôi, hoặc là 3 tuần mình tưới 1 lần, chứ đừng có tưới quá 1 lần trong 2 tuần thì cây nó không có chịu nổi, nó cho nó quá nhiều đồ ăn đi. Và một điều lưu ý nữa là không nên tưới cà chua. Và mình cũng có nghe một người khác nói đó là họ không nên tưới những cái cây giống như là cam, chanh, tắc, bưởi, những cái cây mà dòng họ cam, chanh, tắc, bưởi thì mình tránh là đừng có nên tưới vô cây, bón phân cho cây. Còn xịt cho thuốc cho lá thì những cái này ok, không sao hết. Đó là lưu ý về những cái phân tưới cho men. Và mình hy vọng là mọi người sẽ thành công. Đây cũng chỉ là những cái cách mà mình tìm hiểu rồi mình học rồi mình áp dụng vô cái cây nhà mình thấy nó quá đi hiệu quả đi mọi người ơi. Coi nè, cây dưa leo mà nó xanh rền như vậy, còn lúc mới mua về nó vàng khè luôn. Thì nhờ cái men này mà nó cải tạo và cho cây phát triển rất là nhanh và hiệu quả. Và mình chúc mọi người thành công. Còn đây là 2 cái loại bình mà mình thấy là sử dụng hữu hiệu nhất và không có bị đau tay á. Khi mà mình xịt nguyên khu vườn mình á, thì cái loại này là mình xài bằng pin, mình charge pin rồi mình tự mình bấm là nó tự nó xịt là mọi người, khỏe re luôn. Và mình có thể thay đổi cái chế độ xịt nhiều, phun nhẹ, phun ít, phun nhiều gì đó, rất là khỏe nha, và xịt rất là lâu. Thì mình không cần phải bấm rài riết rồi mình cũng đau tay đó mọi người. Đó. Còn đây là cái loại mọi người cũng biết thường nhiều rồi, mình chỉ cần pump nó tạo cái hơi rồi nó đẩy cái nước ra. Thì cái này thì giữ được nhiều hơn 2 gallon, còn cái này thì giữ được 1 lít thôi. Đó,
Thì cái này mình mua trên Amazon, còn cái này á, thì mình mua ở Home Depot. Cái loại này đây cho mọi người thấy nha. Đó, cái bình này là mình nghĩ là hai loại này mình thích xài nhất, rất là khỏe. Mình cảm ơn mọi người đã dành thời gian để xem video dài này và mình chúc mọi người luôn luôn thành công. Và cảm ơn mọi người đã ủng hộ channel của mình trong suốt những tháng vừa qua. Và cảm ơn mọi người, chào, hẹn gặp lại. Và xin mọi người hãy đăng ký kênh để ủng hộ tinh thần mình. Cảm ơn, bye bye.